biết ai bắt đây này. Đây, mình gặt xong về mình sẽ sửa. Từ 3 đến 5 tháng phải vô dầu để an toàn mô tiêu, motor, quản lý Tico. Đây là cái quạt hút mùi nhà bếp hoặc nhà vệ sinh. Trông khá đơn giản. Mình sẽ sửa để dùng cho nhà mình. Dây điện lâu quá làm lưới đây. Cái cánh này dùng lâu đã bị ăn mòn này. Giờ mình sẽ chế lại xem dùng được không.
dùng cái quạt hút mùi.